Anh em nhìn đi, đấy, xa xa kia có mấy con bò kìa. Anh em thấy không? Bò nó còn biết là ở giữa trời nắng ấy là nó sẽ chui vào chỗ mát nó ngồi. Đấy. Nhưng mà anh thấy con bò này này. Mấy con bò này là ở trời nắng là còn không biết vào trong mát mà ngồi cơ. Đấy. Đây có hai con. Một con bò trắng, một con bò đỏ. Mà anh em nhìn thấy không? Đấy. Bò kia thì nó còn biết là chui vào nắng, chui vào chỗ mát nó ngồi, bóng mát nó ngồi. Đấy, con bò này này. Anh em thấy không? Bò này này. Bò này thì lại đứng ra ngoài nắng để và làm cái việc gì không biết. Cái gì mà Bắc Tôn như thế này này. Hình như review máy khoan này. Nhưng mà hình như là mấy khứa này bị rời đày hay sao, nó phải ở trong, ở ngoài nắng mới khoan được. Hôm qua thì ở dưới nước mới khoan được. Kìa, đất đá với bê tông đầy kìa. Đấy, đây, đây. Có cục to tổ bố kìa kìa. Đấy, cục to tổ bố không khoan. Đấy, nhất định là phải ra ngoài nắng để khoan cơ. Rời đày.